Năm 29 là kế hoạch tiết kiệm và đầu tư có lợi về thuế, được thiết kế để khuyến khích để dành tiền cho chi phí giáo dục trong tương lai. Kế hoạch năm 29 có thể được sử dụng cho những chi phí giáo dục của đại học và cả những lớp nhỏ. Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với channel của Huyền. Ở đây Huyền sẽ chia sẻ kinh nghiệm về đầu tư an toàn dài hạn và hành trình của mình trên con đường tiến đến độc lập tài chính. Nếu đây là những gì các bạn quan tâm thì hãy subscribe để chúng ta có thể cùng nhau đồng hành. Năm 29 là một chương trình tiết kiệm và đầu tư để mình để dành tiền cho con mình đi học đại học sau này. Năm 29 cũng có thể dùng cho những chi phí giáo dục từ lớp 1 tới lớp 12. Nhưng ở Mỹ, học phí từ lớp 1 tới lớp 12 hoàn toàn miễn phí, cho nên đa phần là mình chỉ để dành tiền cho học đại học mà thôi. Trước khi bắt đầu thì Huyền cũng muốn nói một điều này, đó là Huyền không có kinh nghiệm trực tiếp về tài khoản năm 29, vì Huyền chưa có nhu cầu để mở một cái. Cho nên những gì Huyền biết và chia sẻ hôm nay hoàn toàn là từ việc tự tìm hiểu. Kế hoạch năm 29 thì có hai loại. Loại thứ nhất đó là Prepaid Tuition Plans. Prepaid có nghĩa là trả trước. Có nghĩa là cái gói này nó cho phép mình trả trước những chi phí giáo dục trong tương lai. Ví dụ như các bạn muốn con các bạn học UC Berkeley và học phí của UC Berkeley của thời điểm hiện tại là khoảng 10.000 một năm. Thì nếu như các bạn bắt đầu trả trước từ bây giờ thì các bạn sẽ trả với mức giá là 10.000 một năm. Lỡ như 10 năm, 20 năm sau mà học phí nó có tăng lên 15.000, 20.000 thì các bạn cũng chỉ trả với cái mức giá hiện tại mà thôi, là bởi vì các bạn đã trả trước rồi. Cái gói prepay này thì chỉ có thể được áp dụng với tiền học phí mà thôi, chứ không có áp dụng được với tiền ăn, tiền ở và những chi phí học tập khác. Cái loại thứ hai đó là Education Savings Plan. Cái này thì nó na ná giống như là Roth IRA vậy đó. Số tiền mình đóng vào là số tiền đã được đóng thuế, và tiền lời mình có được trong cái tài khoản này sẽ được miễn thuế nếu như sử dụng cho chi phí giáo dục. Thì hôm nay mình chủ yếu chỉ nói về cái dạng thứ hai này mà thôi. Mỗi tiểu bang sẽ có ít nhất một chương trình năm 29 riêng và bạn có thể chọn bất cứ chương trình năm 29 nào để đầu tư. Các bạn không cần phải chọn chương trình năm 29 của tiểu bang nơi các bạn đang sinh sống. Ví dụ như mình đang ở Cali, mình có thể mở chương trình năm 29 của tiểu bang Washington và sau này mình có thể gửi con mình đi New York học vẫn bình thường, không sao cả. Số tiền trong tài khoản năm 29 có thể được sử dụng ở hơn 6.000 trường cao đẳng và đại học trong nước Mỹ và hơn 400 trường đại học ở nước ngoài. Các bạn nên kiểm tra xem cái trường đại học mà bạn hoặc con bạn muốn đi học có đủ điều kiện cho chương trình năm 29 này không nhé. Khi các bạn mở tài khoản năm 29 cho con các bạn thì các bạn sẽ là người chủ tài khoản account holder và con các bạn sẽ là người thừa hưởng beneficiary. Và mỗi tài khoản năm 29 chỉ được phép có một người thừa hưởng ở một thời điểm mà thôi. Và số tiền các bạn đóng vào cái tài khoản năm 29 đó sẽ được tính là cái tiền quà mà các bạn cho con các bạn mỗi năm. Thì ở thời điểm hiện tại năm 2020 này, số tiền mà các bạn có thể tặng ai đó mỗi năm có thể lên đến 15.000 một năm. Thì mỗi năm các bạn chỉ được quyền bỏ vào tài khoản năm 29 tối đa là 15.000 mà thôi. Các bạn có thể bỏ ít hơn 15.000 nhưng đừng quá 15.000 một năm. Ví dụ như mình có hai đứa con, thằng Nam 10 tuổi, con Vi 2 tuổi. Thì khoảng cách tuổi tác giữa hai đứa này là 8 năm. Có nghĩa là tụi nó sẽ không đi học đại học cùng một lúc. Là bởi vì khi thằng Nam 18 tuổi, con Vi có 10 tuổi mà thôi. Thì trong cái trường hợp này mình chỉ cần mở một tài khoản năm 29 mà thôi. Thì khi mình mở cái tài khoản năm 29 này, cái người thừa hưởng là thằng Nam. Và mỗi năm mình được đóng vào nhiều nhất là 15.000 một năm. Khi thằng Nam đi học đại học, mình sẽ dùng cái số tiền trong tài khoản năm 29 này để trả tiền học phí cho thằng Nam. Khi thằng Nam học xong đại học rồi, mình sẽ lấy tên thằng Nam ra và bỏ tên con Vi vô làm người thừa hưởng. Và khi con Vi đi học đại học, mình vẫn có thể dùng số tiền trong cái tài khoản năm 29 đó để trả tiền học phí cho con Vi. Ví dụ thứ hai, mình cũng có hai đứa con, thằng Minh 3 tuổi, con Thảo 1 tuổi. Với cái trường hợp này thì hai đứa này nó chỉ cách nhau có 2 năm thôi. Có nghĩa là sẽ có những năm tụi nó đi học đại học cùng một lúc. Mà trong một tài khoản năm 29 mình không thể có hơn một người thừa hưởng được. Với cái trường hợp này mình phải mở hai tài khoản năm 29, một cái cho thằng Minh và một cái cho con Thảo. Mỗi tài khoản năm 29 mình có thể đóng vào tối đa là 15.000 một năm. Có nghĩa là các bạn có thể đóng vào 15.000 cho thằng Minh một năm và 15.000 cho con Thảo một năm. Tuy nhiên các bạn có thể đóng ít hơn nếu các bạn muốn.
Sau khi các bạn đóng tiền vào tài khoản 529 rồi đó, các bạn phải đầu tư mới sinh lợi. Nếu như các bạn chỉ đóng tiền vào và để đó thì cũng không khác gì là các bạn để tiền ở dưới gối đâu. Khi các bạn mở cái tài khoản 529 thì họ sẽ cho các bạn một cái list của những gói đầu tư. Thì các bạn chỉ cần việc lựa một trong những cái gói đó để đầu tư số tiền của mình mà thôi. Số tiền trong tài khoản 529 có thể được sử dụng bất cứ lúc nào. Nếu như số tiền được sử dụng cho những chi phí giáo dục thì sẽ được miễn thuế. Còn nếu như số tiền được sử dụng cho mục đích khác không phải chi phí giáo dục thì các bạn phải đóng thuế và thêm 10% tiền phạt. Chi phí giáo dục thì gồm có tiền học phí, tiền ký túc xá, tiền sách vở, dụng cụ học tập, vân vân. Mình sẽ để cái link ở phía dưới phần description box để các bạn có thể tham khảo thêm. Số tiền trong tài khoản 529 có ảnh hưởng tới quyền lợi financial aid hay không? Câu trả lời ngắn gọn là có. Nhưng nếu như người chủ tài khoản là cha mẹ thay vì như cô dì chú bác họ hàng gì đó thì sức ảnh hưởng sẽ ít hơn. Ví dụ như mình là má thằng Nam và mình mở cho thằng Nam một cái tài khoản 529 thì cái số tiền trong cái tài khoản 529 này chỉ ảnh hưởng khoảng 5% tới cái quyền lợi financial aid của thằng Nam mà thôi. Nhưng nếu như bà nội thằng Nam mở cho thằng Nam một cái tài khoản 529 thì số tiền trong cái tài khoản 529 đó sẽ ảnh hưởng lên đến 20% tới quyền lợi financial aid của thằng Nam. Cái bất lợi của cái tài khoản 529 này đó là mình phải dùng số tiền trong đó cho chi phí giáo dục. Nếu không thì mình sẽ phải đóng thuế và thêm 10% tiền phạt. Cho nên khi các bạn đóng tiền vào tài khoản 529 này, các bạn nên có một kế hoạch chi tiết một chút xíu để số tiền trong đó không quá nhiều hơn so với chi phí học phí của con các bạn. 529 cũng không phải là một lựa chọn duy nhất để các bạn có thể để dành tiền và đầu tư cho chi phí đại học. Các bạn vẫn có thể mở một tài khoản đầu tư bình thường và đầu tư và để dành tiền trong đó. Tuy nhiên, với tài khoản 529 thì mình có thể tiết kiệm được tiền thuế nếu như dùng cho chi phí giáo dục. Mong là cái video này sẽ giúp ích được phần nào trong kế hoạch chuẩn bị chi phí đại học của các bạn. Các bạn hãy tham gia vào group độc lập tài chính trên Facebook để có thể chia sẻ và học hỏi kinh nghiệm của nhau nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Đừng quên nhấn like và subscribe. Bye!